Downpour. I would have given anything and everything to be out in the tropical storm when I was little. It wasn't frightening. In fact, it was cool. I would have wanted to go jump in the huge puddles the rain was making. When our drain got clogged because of all the dirt and leaves the rain carried in, it created a huge puddle. It was like a pond in our backyard. I would have asked Mom to go out and play in the puddles or even swim in that pond the rain created. And she'd say no to all my questions. She'd tell me I'd get sick. She'd tell me I'd get struck by lightning. She'd tell me I'd get carried off somewhere by myself or to an island in the middle of the sea, by the strong winds that the tropical storm caused. She'd tell me all the excuses for me to not go outside. My mind flashed back to a particular moment in my past. I was 10, a lonely, only child who sat in her room doing nothing. I have a really hard time making friends, so I was pretty much always by myself. Or sometimes when I got super bored, I'd play with the maid's daughter. Mom and Dad were always working, so I couldn't bother them either. I was watching the rain pitter-patter against the cold window. The rain splattered all over the window like paint, and scattered all over the place in tiny little drops. I'd watch the drops and put them into races against each other. First to reach the windowsill wins. There was a knock at my door, and 10-year-old me pulled her brownish blonde hair with blue outlines up into a messy bun. She would have wanted the maids to think she was clean and did her hair before anyone came to see her. Or if it was the maid's daughter who wanted to play, she wanted to be ready. But neither the maids nor the maid's daughter were standing in the doorway after I told them to come in. It was someone I wouldn't expect to see standing in the doorway wearing a raincoat, rain boots, and holding an umbrella. It was someone I wouldn't have guessed to have a huge grin that showed their dimples plastered to their face. And the smile wasn't fake either. It was real, and it lit up the room. Mom, I asked, running to pull her into a tight hug. Joy, she exclaimed. I thought this was very unexpected. She wouldn't take work off to come see me. She'd never done this before. Don't you have work? I finally asked, looking into her deep brown eyes. She gave a concerned look and kneeled down to be face to face with me. Joy, I never want you to think I do not have time for you. You come before work. Always. I know Mom has been busy lately, but you know I come and check on you every night, right? I come and kiss your forehead, wishing I could spend more time with you. Even on the weekends I have to work. But that's how it is. Trust me, if I could change it, I would. I hugged her and rested my head on her chest. I could hear her heart beating softly. Thump, thump, thump. So why'd you come down here? I asked. Do you want to go out in the rain? She asked, a grin on her face. I looked up at her with possibly the biggest smile I'd ever made. I nodded. Yes, I exclaimed, dashing off for the stairs to put on my rain clothes. After I was dressed, we ran onto the front porch and sat in the porch swing. I looked over at Mom as we swung. She'd pulled her chocolate brown hair up into a messy bun, hairs sticking out all over the place. Her lips were a light pink like cotton candy. Her eyes were the deepest brown. If you dived in, they'd suffocate you and pull you under the surface. She had one freckle that was shaped like a heart. She told me she got teased for it when she was little, but I've always told her I loved it. I think it resembles how loved and lovable she is. She points off into the distance. See that, Joy? Lightning. There was a bright flash of zigzag white light, and then a roll of thunder, across the sky. Come, she said, as she got up from the swing and stepped out into the rain. She was dancing and splashing in puddles. It was like she was a kid again, having fun and dancing around. It was something I even wanted to do. I ran out into the rain and joined her. As the rain fell from the dark clouds above, we stuck our tongues out and tried to catch a drop. When it landed on someone's tongue, we'd cheer. The wind picked up and started blowing the leaves around, forming a little tornado. We chased them as the rain hit our faces and we got soaked. I swear, that is the best moment of my life. When you're living in the moment. When you're with the ones you love most. When you are having fun. When you can't even express how much fun you are having. Or how much love you want to show. And then she was sick. That was 2 years ago. Mom has been sick ever since. I went to Dad's room where Mom was talking to Dad in a raspy voice. Dad had tears streaming down his cheeks, and I immediately knew something was wrong. I rushed up to Mom's side and Dad left the room. What's wrong? I said. Mưa rào tôi đã sẵn sàng cho bất cứ thứ gì và mọi thứ để có thể vượt qua cơn bão nhiệt đới khi tôi còn nhỏ. Nó không đáng sợ, trong thực tế, nó đã được mát mẻ.
tôi đã muốn đi nhảy trong vũng nước lớn mà mưa đang tạo ra. Khi cống của chúng tôi bị tắc do tất cả các chất bẩn và nước mưa cuốn vào, nó tạo ra một vũng nước lớn. Nó giống như một cái ao trong sân sau của chúng tôi. Tôi đã yêu cầu mẹ ra ngoài chơi trong vũng nước hoặc thậm chí bơi trong cái ao mà mưa đã tạo ra. Và cô ấy sẽ nói không với tất cả các câu hỏi của tôi. Cô ấy sẽ nói với tôi rằng tôi sẽ bị ốm. Cô ấy sẽ nói với tôi rằng tôi sẽ bị sét đánh. Cô ấy sẽ nói với tôi rằng tôi sẽ tự mình đi đâu đó hoặc đến một hòn đảo giữa biển bởi những cơn gió mạnh mà cơn bão nhiệt đới gây ra. Cô ấy sẽ nói với tôi tất cả lý do để tôi không đi ra ngoài. Tâm trí tôi chợt quay lại một khoảnh khắc cụ thể trong quá khứ. Tôi 10 tuổi, một đứa trẻ cô đơn, chỉ ngồi trong phòng không làm gì cả. Tôi thực sự rất khó kết bạn, vì vậy tôi luôn ở một mình khá nhiều. Hoặc đôi khi tôi cảm thấy buồn chán, tôi sẽ chơi với con gái của người giúp việc. Bố mẹ luôn làm việc, vì vậy tôi cũng không thể làm phiền họ. Tôi đang nhìn mưa rơi lộp đột bên khung cửa sổ lạnh lẽo. Mưa hắt ra khắp cửa sổ như sơn, và rải khắp nơi thành những giọt nhỏ li ti. Tôi sẽ xem các giọt và xếp chúng vào các cuộc đua với nhau. Đầu tiên đến được bậu cửa sổ sẽ thắng. Có tiếng gõ cửa của tôi, và 10 tuổi tôi kéo mái tóc vàng nâu với viền ngoài màu xanh lam của cô ấy thành một búi rối. Cô ấy sẽ muốn những người giúp việc nghĩ rằng cô ấy sạch sẽ và đã làm tóc trước khi bất kỳ ai đến gặp cô ấy. Hoặc nếu đó là con gái của người giúp việc muốn chơi, cô ấy muốn sẵn sàng. Nhưng cả người giúp việc và con gái của người giúp việc đều không đứng ở ngưỡng cửa sau khi tôi bảo họ vào. Đó là người mà tôi không ngờ sẽ thấy đứng ở ngưỡng cửa mặc áo mưa. Đi đi mưa và cầm ô, đó là người mà tôi không thể ngờ lại có một nụ cười tâu toét để lộ má lúm đồng tiền, dán đầy trên mặt. Và nụ cười cũng không hề giả tạo, nó là thật và nó làm bừng sáng cả căn phòng. Mẹ, tôi vừa hỏi vừa chạy đến kéo cô ấy vào lòng ôm thật chặt. Sự vui mừng, cô thốt lên, tôi nghĩ điều này rất bất ngờ. Cô ấy sẽ không nghỉ làm để đến gặp tôi. Cô ấy chưa bao giờ làm điều này trước đây. Bạn không có việc, cuối cùng tôi hỏi, nhìn vào đôi mắt nâu sâu thẳm của cô ấy. Cô ấy đưa ra một cái nhìn quan tâm và quỳ xuống để đối mặt với tôi. Joy, anh không bao giờ muốn em nghĩ rằng anh không có thời gian dành cho em. Bạn đến trước khi làm việc, luôn luôn, con biết mẹ dạo này rất bận nhưng mẹ biết con đến thăm mẹ mỗi tối phải không? Tôi đến và hôn lên trán bạn, ước gì tôi có thể dành nhiều thời gian hơn cho bạn. Ngay cả những ngày cuối tuần tôi cũng phải làm việc, nhưng đó là cách nó được. Hãy tin tưởng ở tôi, nếu tôi có thể thay đổi nó, tôi sẽ làm được. Tôi ôm cô ấy và gục đầu vào ngực cô ấy. Tôi có thể nghe thấy tiếng tim cô ấy đập nhẹ, thình thịch, thình thịch, thình thịch. Vậy tại sao bạn lại xuống đây? Tôi hỏi, bạn có muốn ra ngoài trời mưa không? Cô hỏi, một nụ cười trên mặt. Tôi ngước nhìn cô ấy với nụ cười có thể là lớn nhất mà tôi từng làm. Tôi gật đầu, vâng, tôi kêu lên, lao ra cầu thang để mặc bộ quần áo mưa. Sau khi tôi mặc quần áo, chúng tôi chạy ra hiên trước và ngồi xích đu ở hiên nhà. Tôi nhìn sang mẹ khi chúng tôi đu đưa. Cô ấy vén mái tóc màu nâu sô-cô-la của mình lên thành một búi rối bù. Những sợi tóc lòi ra khắp nơi. Môi cô có màu hồng nhạt như kẹo bông gòn. Đôi mắt cô có màu nâu đậm nhất. Nếu bạn lao vào, họ sẽ làm bạn ngạt thở và kéo bạn xuống dưới bề mặt. Cô ấy có một nốt tàn nhang hình trái tim. Cô ấy nói với tôi rằng cô ấy đã bị trêu chọc vì điều đó khi cô ấy còn nhỏ, nhưng tôi luôn nói với cô ấy rằng tôi yêu nó. Cô ấy chỉ ra phía xa. Thấy chưa, Joy, tia chớp, có một tia sáng trắng ngoằn ngoèo, và sau đó là một cuộn sấm sét trên bầu trời. Hãy đến, cô ấy nói, khi đứng dậy khỏi xích đu và bước ra ngoài trời mưa. Cô ấy đang nhảy múa và bắn tung tóe trong vũng nước. Nó giống như cô ấy lại là một đứa trẻ, vui vẻ và nhảy múa xung quanh. Đó là điều mà tôi thậm chí còn muốn làm. Tôi chạy ra ngoài trời mưa và tham gia cùng cô ấy. Khi mưa rơi xuống từ những đám mây đen phía trên, chúng tôi thè lưỡi và cố gắng bắt lấy một giọt. Khi nó chạm vào lưỡi của ai đó, chúng tôi sẽ cổ vũ. Gió thu và bắt đầu thổi những chiếc lá xung quanh tạo thành một cơn lốc xoáy nhỏ. Chúng tôi đuổi theo họ vì mưa tạt vào mặt và ướt sũng. Tôi thề, đó là khoảnh khắc tuyệt vời nhất trong cuộc đời tôi. Khi bạn đang sống trong thời điểm này, khi bạn ở bên những người bạn yêu thích nhất, khi bạn đang vui vẻ, khi bạn thậm chí không thể diễn tả bạn đang có bao nhiêu niềm vui hoặc bạn muốn thể hiện bao nhiêu tình yêu. Và sau đó cô ấy bị ốm. Đó là 2 năm trước đây. Mẹ bị ốm từ đó đến nay. Tôi đến phòng của bố, nơi mẹ đang nói chuyện với bố bằng một giọng khan khan. Cha đã chảy nước mắt trên má, và tôi ngay lập tức biết có điều gì đó không ổn. Tôi chạy nhanh đến bên mẹ và bố rời khỏi phòng. Chuyện gì vậy? Tôi đã nói.